Các bạn cứ tưởng tượng đi đến đâu cũng được chìm trong khung cảnh đẹp như thế này. Thời tiết lại còn se lạnh. Hân hạnh được ăn cơm chó khá thường xuyên. Thì chỉ có một là tận cùng của hạnh phúc, hai là tận cùng của nỗi cô đơn mà thôi. Lần này mình chơi lớn, solo trip đến Đà Lạt, mảnh đất tình yêu. Tính thử cái cảm giác tận cùng nó như thế nào các bạn ạ. Sau chuyến đi, mình trả lời các bạn luôn là chào mọi người, mình vừa đáp xuống sân bay Liên Khương, đang trên đường vào trung tâm. Bình thường mọi người đi chơi thường trang bị rất nhiều quần áo phụ kiện để sống ảo, nhưng mình đi sống thật các bạn ạ. Đùa thôi, mà nên mang hành lý xách tay đúng 2 bộ quần áo. Từ sân bay Liên Khương vào tới trung tâm thành phố Đà Lạt khá xa, tầm 35 km. Ngay cổng xa có rất nhiều hãng taxi cho chúng ta lựa chọn. Mình chọn Lado taxi, sử dụng dòng xe điện VF8 sạch mới khá là ưng. Chào đón mình bằng thời tiết mát mẻ dễ chịu, thật không xa khi Đà Lạt nổi tiếng là điểm đến yêu thích của các bạn trẻ và các cặp tình nhân. Đấy, đi là để tính thử cái cảm giác tận cùng nó như thế nào các bạn ạ. Sau chuyến đi mình trả lời các bạn luôn là tuyệt vời, phê chữ e kéo dài. Hãy cùng đi với mình nhé. Đây, khách sạn mình ở này. Lần này đi tìm chốn bình yên nên khách sạn mình lựa chọn không quá gần trung tâm ồn ào. Khách sạn được xây theo phong cách biệt thự cổ, đồ đạc được bài trí cũng nhẹ nhàng đẹp mắt. Mình khá ưng vì vừa được trải nghiệm ở biệt thự kiểu Pháp cổ mà đồ nội thất cũng sạch sẽ và mới ấy. Chứ chuẩn biệt thự cổ vài trăm năm ở Đà Lạt bỏ hoang nhiều lắm. Cô cho xiên mình cũng không dám vào đâu. Check in xong, phòng khách sạn đã có người. Còn người thì có một chiếc bụng đói nên là đi ăn thôi. Thay vì chen chân đến mấy quán ăn dành cho khách du lịch rất đông đúc, mình quyết định dạo quanh và ngã vào một quán nem nướng ở góc phố Hải Thượng. Quán do chính thổ dân ở đây giới thiệu, quán vắng đúng ý mình, bán cho người dân sống ở đây là chính ấy, nên hầu hết là thấy mọi người xếp hàng về. Nước chấm ở đây mình cảm thấy thơm thơm của nếp đậu xanh, lại đâu đó phảng phất cái vị ngọt bùi của bơ đậu phộng ấy, duyệt. Chào buổi sáng nha mọi người. Bây giờ là 4 giờ sáng, trời vẫn còn tối hù. Mọi người còn đang chăn ấm nệm êm tay ôm gấu say giấc nồng. Thì mình đã bon cho chuyến xe đi tìm nhân phẩm đây. Thực ra mình đi săn mây ấy. Chả là mọi người thường nói nhân phẩm càng cao mây càng đẹp. Hôm nay mây chắc chắn đẹp, đừng lo. Có nhân phẩm của mình đứng ra đảm bảo. Eo cưng nhở, các cặp đôi đang chụp choẹt cho nhau này. Nào, mình cũng ra bon chèn cái. Trong lúc chờ mây mình làm bát mì tôm cho ấm bụng nha. Nhân phẩm đang chờ mây sẽ sớm tới thôi. Bỏ qua cái ồn ào xung quanh, mình thực sự đang ở trong trạng thái chánh niệm. Mà nếu không đi một mình chưa chắc mình đã có thể trở về với bản ngã. Mình cảm thấy biết ơn bố mẹ đã sinh ra. Biết ơn vì mình vẫn đi được đến nơi mình muốn. Biết ơn cái lành lạnh của sương mai. Biết ơn cái bầu không khí trong lành không bụi mịn. Biết ơn cả bạn đầu bếp đã nấu cho mình bát mì tôm trứng thật nóng hổi, ấm lòng biết bao. 1 hour later. Bây giờ là 5 rưỡi sáng, cũng là thời điểm mây dày và đẹp nhất trong ngày. Lúc này độ ẩm không khí khá cao cho những tầng mây dày, cuộn tròn lấp đầy lưng chừng núi. Thực ra để có nhân phẩm tốt rất dễ mọi người ạ. Các bạn cứ để ý những ngày nào mà hôm trước có mưa này, thời tiết ẩm ướt và đặc biệt là ít gió, sáng hôm sau ấy nắng lên ấy, ắt hẳn sẽ tạo thành biển mây tuyệt đẹp chờ đón. Đây, minh chứng cho mọi người có thấy nhân phẩm của mình bồng bềnh như cái kẹo bông gòn khổng lồ kia không? Nice. Ở cái đoạn đường đi săn mây tối hù hù của mình ấy, mọi người có để ý thấy có mấy cái tua bin điện gió không? Chính là nó đây đấy. Giữa không xanh đó là cánh đồng quạt gió trắng nổi bật cao vút tạo thành một khung cảnh đậm chất thơ. Việt Nam mình nhiều cảnh đẹp ghê, các bạn nước ngoài ơi hãy đến đây du lịch nhiều vào nhé. Sau quạt gió thì mình tạt sang đồi chè. Đồi chè Cầu Đất là một trong 4 xã ngoại thành Đà Lạt có diện tích trồng chè lớn nhất hiện nay. Cuối thập niên 1920 ấy, những người chủ Pháp lập ra sở trà Cầu Đất, sau đó thì đến người Hoa và bây giờ là do người Việt Nam là công ty chè Cầu Đất canh tác. Đắm chìm trong không khí ngoại ô, trở về với không gian hương đồng cỏ nội. Vì đi chơi vào tháng này cũng là mùa của những trái hồng nở rộ nên mình có ghé thăm một xưởng sản xuất hồng treo gió, món ăn đặc sản không thể không nhắc khi tới Đà Lạt. Đây là khu vực treo hồng này. Hồng treo gió bắt nguồn từ việc áp dụng công nghệ Hoshigaki, là phương pháp sấy hồng truyền thống của đất nước mặt trời mọc, trông hấp dẫn quá ha mọi người.
Hồng được tuyển chọn và gọt vỏ khi chưa quá chín. Sau đó những trái hồng sẽ được treo lên như thế này và được sấy khô tự nhiên bằng nắng và gió. Sau tầm 1 tháng sau khi thoát hết nước, trái hồng chỉ còn mật và đường bên trong mang vị ngọt thanh của tự nhiên, rất là mờ lem. Tuy nhiên ít ai biết trong quá trình sấy khô tự nhiên như vậy, cứ cách 1 ngày, người nông dân sẽ phải massage spa trái hồng. Điều này giúp cho phá vỡ cấu trúc của lớp bột cứng bên trong, tiết đường và phân bổ đều, giúp những trái hồng treo mềm, dẻo bên ngoài nhưng đầy mật bên trong. Vị ngọt của hồng mà đi kèm với chén trà ấm á, thì wow luôn mọi người ạ. Nhắc tới trà, mình lại nhớ đến cà phê, liên quan thế chứ lị. Vùng thổ nhưỡng ba gian màu mỡ kết hợp với khí hậu ôn đới quanh năm nên sản lượng cà phê Đà Lạt rất cao. Phong cảnh hữu tình nên Đà Lạt hội tụ vô vàn quán cà phê ngon, đẹp, chillax, cây cối xanh mát và đậm chất sống ảo. Đây là cà phê Tùng, ngay bên dưới cáp treo đồi Ảo Mộng hay còn gọi là đồi Robin. Từ bên trên nhìn được toàn cảnh Đà Lạt cũng rất là thú vị nha. Ngồi trên đồi thông ngắm thung lũng buổi chiều tà, thả hồn vào những đám mây trôi lãng đãng đùa giỡn nắng hoàng hôn mới thú vị làm sao. Đi lang thang lê la các nơi mệt rồi, ăn cơm chó cũng khá khá rồi. Cơm này thì không no được nên cái bụng đói lại reo. Rồi tới công chuyện này. Giờ chỉ có ngồi bên cạnh bếp nướng tha hoa, tai nghe tiếng xèo xèo của miếng ba chỉ cuộn nấm phô mai thơm nức mũi là đã cái nư thôi. Bữa này mình không đơn độc mà được thổ dân dẫn đi ăn. Có một điều thú vị của việc đi du lịch một mình là rất dễ bắt quen bạn mới. Trong khi đi chơi với gia đình ấy thì thường sẽ chỉ tập trung vui trong nhóm riêng gia đình thôi. Còn đi một mình chắc nhiều người thấy tội hay sao các bạn ạ, nên dễ bắt chuyện làm quen hơn ấy. Như hồi mình đi Thái Lan một mình cũng quen khá nhiều bạn mới từ việc solo trip như thế này. Quay lại với bàn tiệc nào. Miếng sườn bò mềm ngon đậm thịt, độc lập tự do, miếng nào to thì ta gắp. Mặc dù đi chơi ấy, nhưng mình cũng thực hiện chế độ ăn uống cân bằng. Đó là cứ ăn một miếng thịt thì mình sẽ uống hết 1 ly rượu mơ các bạn ạ. Cơm no, rượu say, phê quá. Cảm ơn và chia tay người bạn mới. Chào buổi sáng Đà Lạt nhé. Mì Quảng Đà Lạt là lựa chọn của mình cho bữa sáng ngày hôm nay. Khác với mì Quảng Quảng Nam hay là Đà Nẵng, mì Quảng tại đây sẽ có thịt ba chỉ heo hầm nhừ này, topping bao gồm chả giò, lạc đậu phộng rang giòn thơm bùi, kèm nước lèo ngọt thanh từ nước hầm thịt và xương. Nước lèo sánh mịn phủ lên từng sợi mì trông ngon muốn tụt cả lưỡi ấy. Nạp năng lượng xong mình quyết định chạy xe lên thác Datanla. Chào mọi người, đây là thác Datanla. Đứng ở đây là rất là nhiều sóng nước ấy, mát cực kỳ mọi người ạ. Nhưng mà mình nghĩ là cái máy ảnh của mình chắc là về nó sẽ bị hỏng mất. Ẩm ở trong này, ẩm ở trong về là phải sấy lại hoàn toàn. Nhưng mà thôi mình cứ có quay lại cho mọi người nhìn thấy. Những ai mà chưa đi thác Datanla nhé. Để xuống được tới đây thì mình đi xe trượt coaster. Xe trượt kiểu này dành cho những người không thích quá mạo hiểm giống như mình, vì nó có phanh nên có thể điều khiển được tốc độ phù hợp với nhịp tim của bạn. Nên là bạn nào có khẩu vị rủi ro thấp ấy thì có thể yên tâm tham gia trò này nhé. Ngoài ra cấp độ mạo hiểm hơn một chút, mọi người có thể tham gia vào trò đu dây vượt thác này, zipline này, chèo thuyền kayak vượt thác, rồi nhảy thác, nói chung là liên quan đến thác. Giờ xe trượt sẽ kéo mình lên phía trên thác. Thời tiết đẹp, mát mẻ tầm 23 độ thôi. Chúng ta sẽ lượn lờ ngắm cảnh đường phố Đà Lạt nha. Kia có tiệm bánh vỉa hè để mình lại gần xem sao. Bà chủ chiên chuối không ngớt tay ấy, vì khách đông á. $5.000 một chiếc, mình lấy 2 chiếc mà to ngất ngường nè. To như thế này, mình không còn tay để xé nữa nên là mình quyết định là mình sẽ phải ăn cả cái nữa. Vui qua khủng lắm. Có một miếng gạo co. Nói chung là Đà Lạt có khác. Nhiều hoa lắm các bạn. Rất là thích. Mình đứng đây vừa ngắm hoa vừa ăn luôn. Ngon. Ngày cuối cùng mình ở Đà Lạt. Thời tiết đẹp, không khí trong lành nên phương tiện mình ưu tiên lựa chọn. 1 là đi bộ, 2 là xe máy có giá thuê là 150.000 một ngày. Đặt vào quán cà phê bên đường, hôm nay thay đổi khẩu vị một chút sang cà phê view đường phố.
Vừa tạt vỉa hè làm cốc kem bơ thì trời mưa. Sống chợ ngồi ngắm mưa một lúc thì nắng lại lên. Ra vào vườn mót dâu nhà người ta nhưng mải la cà tới chậm, dâu chín bị thu hoạch hết. Cũng may là còn vài trái sót lại phần mình hay sao ấy. Nào, lót dạ bằng nồi lẩu rau organic. Vậy đây là nấm bào ngư à, hay tôi gọi là nấm sò, giúp kháng viêm mà chắc khỏe xương cho mình ạ. Không quên món bánh tráng nướng trên đường Nguyễn Văn Trỗi nhé. Nhẹ nhàng kết thúc chuyến đi solo trip Đà Lạt bằng ly cocktail và 5 quại bia hơi phia phia rồi đây. Tạm biệt Đà Lạt mộng mơ.